quê mình nay mưa nữa các bạn ơi. Ô, mưa lớn nữa các bạn ơi, quá lớn. May nè, quá trời may, đây là khôi các bạn ơi. Quá lớn các bạn ơi. Rồi giờ nó bớt mưa. Giờ ẩm bớt mưa rồi các bạn ơi. Mưa tầm tạ. Giờ mưa nặng hạt hơn chút rồi các bạn. Giờ mưa lớn trở lại rồi nè. Giờ thôi mình xin phép dừng video tại đây nha các bạn. Hẹn các bạn trong video sau ha.
giờ mưa cũng tạnh rồi, bớt mưa rồi.